Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ làm món bánh Doraemon. Và để làm món bánh này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là 180g bột mì. Hôm nay mình sử dụng bột mì đa dụng nha. Rồi đây là 3 quả trứng gà. Tiếp đến các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là một quả chanh. Đối với chanh thì mình chỉ sử dụng khoảng chừng 1/4 quả chanh thôi. Mình không có sử dụng hết. Và đây là 60g đường. 60g đường cát trắng mình đã chia ra làm 2 phần bằng nhau như thế này. Rồi ở đây là 120ml sữa tươi có đường. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món bánh Doraemon này nhé. Rồi đầu tiên các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 cái tô như thế này để mà mình tách trứng gà. Mình để lòng trắng riêng và lòng đỏ riêng. Giờ mình sẽ cho lòng trắng qua đây. Rồi sau khi các bạn đã tách lòng trắng và lòng đỏ riêng ở 2 tô như thế này, tạm thời chúng ta sẽ để lòng đỏ sang một bên. Rồi ở đây thì mình có 1/2 đường, đó là 30g đường ha, mình để ở bên đây. Bây giờ thì các bạn sẽ sử dụng phới lòng hoặc là nhà mình có máy đánh trứng á, thì các bạn sẽ đánh nha. Bây giờ thì mình sẽ đánh bằng tay, do là hôm nay mình làm cũng ít thôi, chỉ có 3 quả trứng gà. Rồi sau khi các bạn đánh được một lúc và các bạn thấy là lòng trắng trứng nó đã nổi bọt lên như thế này. Bây giờ các bạn sẽ cho vào đây 1/4 nước cốt chanh. Nếu như có hạt thì các bạn nhớ là mình vắt bỏ hạt đi nha. Rồi sau đó thì các bạn sẽ tiếp tục đánh. Mình sẽ cho đường từ từ vào. Rồi từ đầu đến giờ là mình đánh đã được 5 phút rồi. Tiếp tục cho đường vào nha. Mình sẽ cho từ từ vào và tiếp tục mình đánh. Khi nào đạt thì mình sẽ nói với các bạn nha. Trong trường hợp mà mình đánh như thế này nó hơi mỏi tay thì các bạn có thể là dùng tay và các bạn xe như thế này cũng được ha. Rồi như vậy là sau khoảng thời gian 15 phút chúng ta đánh trứng. Thì bây giờ các bạn thấy ha, các bạn múc lên như thế này. Nếu như trứng nó không có còn chảy xuống nữa, đó là mình đã đánh lòng trắng trứng nó đạt rồi nha. Thì mình sẽ ngưng lại. Đây các bạn thấy ha, mình múc lên. Đó, nó có cái chớp và nó không có còn chảy xuống nữa là đạt. Như vậy là mình đã đánh xong lòng trắng trứng. Mình để riêng sang một bên. Rồi tiếp tục các bạn cũng sẽ dùng phới lòng và mình sẽ đánh lòng đỏ. Và đây là 30g đường. Đây là 30g đường còn lại. Mình cũng sẽ cho vào từ từ. Đối với lòng đỏ thì các bạn chỉ cần là mình dùng phới lòng mình đánh đến khi nào nó hơi nhạt màu là được. Không cần phải đánh bông lên giống như lòng trắng nha. Các bạn sẽ cho đường từ từ vào đến khi hết. Mình đánh quen đó bạn nên là mình đánh nhanh ha. Rồi đây, lòng đỏ trứng gà mình đánh cho nó tan hết đường cũng như là nó nhạt màu như thế này là được rồi nha các bạn. Bây giờ thì các bạn sẽ cho lòng trắng trứng mình đã đánh bông lên. Bây giờ mình cho vào. Rồi các bạn sẽ dùng phới lòng và các bạn sẽ trộn đều hai hỗn hợp này lên. Các bạn nhớ là mình chỉ dít nhẹ từ dưới lên như thế này. Các bạn không có đánh nha. Nếu mình đánh mạnh quá thì nó sẽ vỡ hết bọt khí. Thì bánh của mình nó sẽ không có nở khi mà mình chiên. Rồi sau khi các bạn đã trộn đều hỗn hợp lòng đỏ và lòng trắng trứng được như thế này. Bây giờ các bạn sẽ sử dụng cho mình một cái rây như thế này. Các bạn rây 180g bột mì vào đây. Mình rây bột như thế này để cho bột nó được mịn ha. 180g bột mì nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đã rây 180g bột mì vào trong hỗn hợp lòng đỏ trứng gà và lòng trắng trứng gà, bây giờ các bạn cũng sẽ tiếp tục dùng phới lòng và các bạn trộn đều hỗn hợp này lên. Mình cũng sẽ trộn nhẹ nhàng ha. Rồi sau khi đã trộn được một lúc, bây giờ các bạn nhận thấy là hỗn hợp bột của mình nè, nó hơi đặc ha. Bây giờ thì mình sẽ cho sữa tươi có đường từ từ vào. Đây là 120ml sữa tươi có đường. Mình sẽ cho từ từ nha. Và mình tiếp tục mình khuấy đến khi nào mà bột nó trở thành một cái hỗn hợp hơi sền sệt là được nha. Rồi sau khi các bạn đã cho hết 120ml sữa tươi có đường vào, các bạn trộn đều lên và các bạn thấy là hỗn hợp nè, bột của mình lúc này nó đã
sệt như thế này là đạt nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ bọc thực phẩm lại để cho bột nghỉ trong khoảng thời gian là 10 phút. Rồi như vậy là đã hết 10 phút. Chúng ta để cho bột nghỉ. Bây giờ thì mình sẽ mở ra và mình đi chiên bánh nha. Tiếp đến các bạn bắt chảo lên bếp như thế này. Đối với món bánh Doraemon này thì mình sẽ chiên không cần dầu. Ban đầu thì các bạn sẽ chờ cho chảo này nó hơi nóng một tí, rồi mình sẽ chỉnh về mức lửa nhỏ vừa. Nếu như bếp ga thì chỉnh về mức lửa nhỏ vừa, còn đối với bếp điện thì các bạn sẽ chỉnh về khoảng 200 độ C. Bây giờ các bạn sẽ cho bột vào và mình sẽ chiên. Rồi mình quay gần để các bạn có thể là quan sát rõ là khi nào mình cần chở bánh nha. Rồi sau khi các bạn chiên được một lúc, các bạn thấy là ở trên bề mặt bánh nó đã nhiều bong bóng nhỏ như thế này. Đó, các bạn có thấy không? Thì lúc này chúng ta đã có thể chở bánh nha. Đó, nó phải nổi nhiều cái bong bóng nhỏ như thế này thì bây giờ mình sẽ chở bánh nha. Các bạn nhớ là chở bánh dứt khoát nhé. Đó, quá ngon luôn. Như vậy là chúng ta đã sắp có được một chiếc bánh Doraemon rồi đó các bạn. Bánh rất là vàng, rất là ngon ha. Không cần phải mua bột làm sẵn thì các bạn cũng có thể ở nhà tự tay mình làm món bánh Doraemon này để dành cho các bé thưởng thức nha. Rồi tiếp tục các bạn sẽ đổ hết những cái bánh còn lại nha. Càng chiên về sau các bạn, càng chiên những cái bánh về sau thì chảo của mình nó sẽ càng nóng, cho nên là các bạn có thể là giảm nhiệt độ xuống nha. Có thể là 180 độ C hoặc là 150 độ C để tránh cho bánh của mình nó nhanh bị cháy khét đó các bạn. Rồi đây là những chiếc bánh Doraemon chúng ta đã chiên xong. Còn ở đây là đường cát đó các bạn, mình đi xay nhuyễn ra thành bột ha. Đây là đường cát mình đã xay nhuyễn ra. Bây giờ thì mình sẽ rắc đường, rắc lên trên bánh như thế này. Trong trường hợp mà các bạn không thích rắc đường như thế này thì các bạn cũng có thể là thay thế bằng mật ong nha. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món bánh Doraemon rồi đó các bạn. Rất là ngon và đơn giản, dễ thực hiện. Mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với công thức làm bánh Doraemon tại nhà này nhé. Và nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món bánh của mình ngày hôm nay thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm bánh Doraemon tại nhà nhé. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món bánh của mình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.